Xin chào, rất vui vì đã được gặp lại anh em. Lại là mình tại đây. Cách đây 8 tháng, mình đóng cho một bạn khối pin 7.5A. Sau một thời gian cày cuốc, khối pin lại trở về với mình với hình dạng bể cả vỏ. Mình cắm vô máy khoan thì vẫn sử dụng ngon nha. Có điều vỏ hộp đã bị bể, nên mình sẽ tiến hành thay lại bộ vỏ mới cho khối. Bộ vỏ như zin thì khá đẹp nhưng rơi rớt thì lại khá dễ bể, lại còn đắt tiền hơn bộ vỏ chống sốc, nên thôi. Hôm nay mình sẽ thay lại cho bạn ấy bộ vỏ chống sốc, ít ra thì khi rơi rớt sẽ đỡ bể hơn bộ vỏ zin kia. Khi thay thì mình cũng sẽ kiểm tra qua khối pin, xem thử sau 8 tháng sử dụng nó có còn sử dụng tốt, lõi pin còn ngon không nha anh em. Bạn mình là thợ điện lạnh, nên khối này cày cũng khá ác, toàn được mang đi rút lõi thôi. Ở góc độ người làm pin thì đóng một khối mới còn sướng hơn là sửa lại một khối cũ anh em ạ. Mời anh em xem quá trình mình làm nhé. Mình dùng mũi lục giác Hoa Thị T10 để tháo 4 con ốc cố định bộ vỏ. Đúng là khối pin đi cày anh em ạ. Chưa đầy 1 năm mà nhìn nó tả tơi quá trời. Bụi bám vào rất nhiều và các viên pin nằm rìa ngoài còn bị chảy xước vỏ bọc. Tuy nhiên các đầu cực của pin vẫn còn sáng bóng, chưa có dấu hiệu vào nước gây rỉ sét. Về phần điện áp, khối này vẫn còn rất đều anh em ạ. Tất cả đều ở khoảng 3.46V. Chênh lệch vài mV cũng không đáng kể. Về phần mạch bảo vệ, mình đo qua thì vẫn còn dùng được, tuy nhiên do quá trình rơi rớt, chân xả P cộng đã bung ra và lung lay, mình có thể hàn lại được. Nhưng thay cái mới cho đảm bảo, đang vào việc mà mạch nó giờ chứng lại lỡ công lỡ việc của bạn. Đầu tiên mình sẽ thao các chân kết nối trên mạch ra theo thứ tự từ B trừ đến B1, B2, B3, B4 và cuối cùng là chân B cộng. Tiếp theo, dùng tua vít 3 ke để tháo 2 con ốc cố định mạch trên khung vỏ. Bước tiếp theo chúng ta sẽ phải tháo bỏ lớp kẽm cũ, không biết anh em thấy sao, chứ với mình bước này là bước nản nhất cũng là bước cần phải cẩn thận nhất. Mình mới tháo mỗi hàn thứ 2 thôi, mà đã chạm kẽm vào đầu pin, gây đoản mạch và nổ rồi. Khúc này hên là mình cũng nhanh tay, đã gỡ ra ngay. Chạm vào có chút xíu mà nóng gian viên pin luôn anh em ạ. Anh em tháo khối pin lưu ý, không tì kiềm vào đầu pin nhé. Thường thì khi tháo ra bị cứng, anh em mình lại có xu hướng tì vào pin làm đòn bẩy để kéo kẽm ra, vào cực âm thì không sao, chứ cực dương thì nổ đó anh em ạ. Mình cứ cắt thô lần một chứ không cần cắt gọn lắm đâu, miễn sao các viên pin rời ra với nhau, lấy được ra khỏi bộ khung cố định là ok. Sau khi lấy rời các viên pin ra được rồi, chúng ta mới bắt đầu tháo kẽm gọn gàng hơn nữa, càng sạch càng tốt. Cứ từ từ thong thả mà làm nha. Mình nghĩ muốn vội cũng không được, sơ hở mà nó chạm chập vào cực dương, nó bốc cháy thì anh em bình tĩnh mà quăng nó ra chỗ nào trống cho nó cháy cho hết nha. Tuyệt đối đừng dùng nước để dập, vì lithium là kim loại kìm phản ứng mạnh với nước, giống như kim loại natri vậy. Nó là đám cháy của phản ứng hóa học, không cần oxy nó vẫn cháy được và tỏa nhiệt rất lớn. Không biết có anh em nào giống mình không? Hồi học cấp 2, lúc học hóa ở phòng thí nghiệm, mình với đám bạn chuyên gia xin một ít natri để thả vào nước, viên natri nó phản ứng và chạy tròn trên bề mặt nước, cũng khá thú vị. Mình nghĩ anh em đã chơi pin rồi thì cũng nên trang bị cho mình chút kiến thức, nếu được thì sắm hẳn một bình chữa cháy loại có thể dập được pin lithium. Chứ bình bột ABC hay bình CO2 không có tác dụng đâu, để thật bình tĩnh mà xử lý trước các tình huống như vậy nhé. Chúc anh em an toàn và thành công.